Hi guys, welcome back to QA Vũ USA, and I hope you have a very good weekend. Okay, this week I will open the test kit because this one I ordered 2 months or two months ago. I don't know, but somebody want to know what it is. Chào mọi người nha. Hôm nay mình sẽ open cái bộ test kit coi là nó của Mỹ hay là của USA. And somebody told us this is come from China, so I don't know exactly is it come from China or come from America. So here, this is two. When I order it, two self-test at home result in 15 minutes. Two tests. That means we have 4. And so okay, this is FDA emergency use authorized. And okay, let us see this where it's come from. This is the instruction use, and this is from America. It's not from US. Cái này là từ Mỹ nha các bạn, không có phải của China. It's not China. Okay, so this one from manufacturers iHealth Labs in California. This is ink, so that is not from China. So we can open this one to see. Okay, I will open this one and to see what inside. Okay, open it, and we have what we see inside. We have this one, and we have, oh, it's so heavy to this one, 2, and they have instruction 1, 2. They have 1, 2, 3. This is to put in your nose, and this is the instruction, and this is to test kit, the orange color. Nó sẽ có hai cái test này, nó kêu là you within 1 hour after opening. Mở ra là phải dùng trước 1 ngày. Cái bản hướng dẫn manual how to use. This one is trees this one in your nose. Okay, so all of this, it is come from just come from USA. It's not come from China, because some of people told me this come from China, but because it's I don't use it, because before, like, I ordered this is 1 month or 2 months ago. So I think did answer the question after people who ask me, when you order the test kit Covid19, it come from China or America. So it is from USA, from US. Và cái kết luận cuối cùng các bạn ha, đây là cái description này. Description thì mọi người cũng có thể thấy được rằng đây là cái bộ test này nó do Mỹ sản xuất ha bạn ha, chứ không phải là của China. Rồi thì có nhiều người nhận được nói là của China, nhưng mà mình thì là của Mỹ các bạn ha. Okay, thank you so much for your watching. This is very quick review from the test kit. If you order from USPS, it's directly, and when I order that, it's only 8 days. It's come directly to your
to your mailbox. Ok, thì mình order nó là khoảng chừng 8 ngày cái nó về các bạn. Và cái này mình order rất là lâu rồi, khoảng chừng chắc tháng mấy, 2 tháng rồi, hồi tháng 1 rồi. Thank you so much for your watching and see you in next video. Cảm ơn mọi người rất là nhiều đã xem video, và hy vọng là cái review của mình nó thỏa mãn cho được cái câu hỏi là it's made from China, là nó làm từ Mỹ hay là nó làm từ Trung Quốc. Ok, it is from USA. Thank you so much for your watching. See you in next video.